Thưa quý vị, tôi đang có mặt tại địa danh Bãi Xép. Đây là một khung cảnh nổi tiếng đã từng xuất hiện trên bộ phim Hoa Vàng Trên Cỏ Xanh. Bây giờ thì mời quý vị hãy cùng tôi chiêm ngưỡng địa danh nổi tiếng này. Nằm ở phía bắc thành phố Tuy Hòa thuộc xã An Chấn, huyện Tuy An, dài khoảng 500 mét, Bãi Xép là một khung cảnh có lẽ rất gần gũi và quen thuộc với khách du lịch, bởi địa danh này đã từng xuất hiện trong phân đoạn thả diều của những nhân vật nhí trong bộ phim Tôi Thấy Hoa Vàng Trên Cỏ Xanh. Để hiểu rõ hơn về khu du lịch này, tôi quyết định tìm gặp chị Nguyễn Thị Hồng Yến, khu du lịch Sa Việt. Chào chị Yến ạ. Đây là khu Bãi Xép, là một địa danh nổi tiếng ở Phú Yên. Mình xin giới thiệu cho anh em là đây là Gành Ông, nơi anh em đang đứng đây là Gành Ông. Đúng rồi, bên kia là Gành Bà và ở chính giữa, tức là bãi biển là Bãi Xép. Mình có thể tham quan tắm biển ở đó. Thế còn phân cảnh chính của bộ phim Hoa Vàng Trên Cỏ Xanh là được quay ở đâu hả chị? Đây được quay ở Gành Ông, là nơi mình sẽ dẫn đi Nam đi. Tức là mình sẽ phải đi qua bên kia đúng không ạ? Đúng rồi. Bây giờ thì chị em mình cùng đi nhỉ? Nam mình. Khi mà mình lên trên đỉnh rồi á, mình nhìn ra biển thì mình nhìn qua bên kia thì sẽ thấy Gành Ông rất là rõ. Bãi Xép là một cụm địa danh gồm bãi biển Xép, Gành Ông và Gành Bà. Cụm địa danh này thu hút nhiều khách du lịch bởi sự nguyên sơ và hùng vĩ vốn có của nó. Đặc biệt sau khi bộ phim Tôi Thấy Hoa Vàng Trên Cỏ Xanh được công chiếu, nơi đây càng trở nên thu hút khách trong nước và quốc tế đến tham quan. Du khách đến bãi Xép sẽ theo lối mòn để đến Gành Ông. Đây cũng chính là điểm cao nhất tại cụm du lịch này để có thể ngắm nhìn biển cả mênh mông. Phía xa là những hòn đảo lớn nhỏ nhấp nhô như thu vào tầm mắt. Nhiều khách du lịch cũng không quên chụp ảnh để lưu lại những khuôn hình đầy hùng vĩ với mảnh đất Phú Yên. Mùa hè nơi đây là địa điểm rất lý tưởng để cắm trại và ngắm bình minh lên. Từ trên cao của Gành Ông, du khách có thể ngắm nhìn bãi Xép với những bãi đá đen nhấp nhô được bào mòn bởi sự kiến tạo của thiên nhiên và sóng biển vô cùng đẹp mắt.